tắm các bạn, đúng nghĩa là tắm luôn á. Bạn thấy cái lá nè, thì một tháng mình sẽ làm như vậy một lần, mình ngâm ngâm cây mình tắm một lần, còn mình pha với nước vo gạo á, để mà mình phun á, thì khoảng một tuần một lần nha các bạn. Xin chào tất cả các bạn yêu lan nha. Thì hôm nay mình sẽ quay lại cái cách mà mình chăm sóc những cái cây lan dendro này, nở hoa quanh năm nha các bạn. Cây rồi thân lá cực kỳ là tốt luôn nha. Đây, dendro của mình đây, ngồng nữa, ngồng hoa này các bạn. Đó, lá rất là đẹp nha, bộ rễ thì chắc khỏe, thân cây dendro như cây này giống như kiệm mí hết luôn các bạn. Xanh tươi mơn mởn, rất là nhiều vòi nha các bạn. Đây là vòi nè, dưới đây là vòi nè. Đó, bên đây cũng giống vòi nè. Cây này gọi là cây siêu vòi luôn nha. Đó, thân cây này. Lá này các bạn, rất đẹp nha. Đây là cái khu vườn lan của nhà mình. Trổ hoa rất là nhiều. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm nha. Rất là đơn giản, sử dụng những cái vật liệu tự nhiên thôi. Đây là nước vo gạo nè các bạn. Nhà mình làm xong rồi mình để ra, thì mình ngâm khoảng nửa tiếng. Mình chỉ hớt cái phía trên thôi nhé các bạn. Còn đây là những cái phía dưới nè, nó bao gồm lẫn cám rồi những cái hạt gạo á, thì mình không có sử dụng cái phần này nha. Mình chỉ hớt cái phía trên thôi. Đó, sau đó thì mình sẽ pha với lại nước sạch nha các bạn. Mình pha với cái tỷ lệ là 1 phần nước vo gạo với lại khoảng 6 phần nước sạch nha. Đây, rồi mình sẽ lần lượt, cái cách làm của mình là mình sẽ ngâm các bạn. Mình ngâm hay gọi là mình sẽ tắm cho những cái cây dendro này. Đó, các bạn thấy hoa rất là nhiều, nở quanh năm. Đó, mình ngâm như vậy trong khoảng thời gian là nửa tiếng nha các bạn, 30 phút. Thì ngâm như vậy đó, nó có tác dụng là giúp cho cái bộ rễ của cây nó hấp thụ được đầy đủ chất dinh dưỡng trong cái nước vo gạo của mình. Thì bình thường mình cũng có thể là pha với lại nước rồi mình tưới, mình phun đều lên cây nha các bạn. Nhưng mà cái cách làm này thì một tháng mình mới lên làm một lần. Đó, mình ngâm thứ nhất là để cho nó hấp thụ dinh dưỡng, thứ hai giống như mình tắm cho cây các bạn. Mình sẽ rửa cho cái lan của mình, giống như những cái giá thể nó được sạch đi. Đó, các bạn thấy những cái mảng mà đen đen nó ra không? Đó là những cái phân bón hữu cơ cũ đó. Đó thì nó sạch đi, thì khi mà mình tưới lại những cái mới tưới phân mới phân bón mới thì cái bộ rễ nó sẽ dễ dàng hấp thu hơn. Bây giờ thì những cái rễ sau khi nó đã no nước rồi, nó căng, nó xanh lên rồi các bạn. Đó, rồi mình tiếp tục những cái cây còn lại. Những cái cây này đó, mình cũng làm y chang như vậy nha các bạn. Đó, các bạn cứ thay phiên nhau mình ngâm rồi mình trong thời gian này thì mình lấy mình lau những chiếc lá này cũng được. Nói chung là mình nói rồi, hai phương pháp
lao, hoặc là các bạn sử dụng cái bình xịt mà các bạn phun á thì nó cũng tác dụng như nhau. Cái này giống như là tắm các bạn, đúng nghĩa là tắm luôn á. Bạn thấy cái lá nè, thì một tháng mình sẽ làm như vậy một lần, mình ngâm cây mình tắm một lần, còn mình pha với nước vo gạo á, để mà mình phun á, thì khoảng 1 tuần một lần nha các bạn. Tỷ lệ á, là 1/5, nói chung 1/5/6 thì cũng được hết đó. Mà nó vừa phải thôi đó. Các bạn để ý nè, những cái rễ của nó là bạn đó, để ra rất là đã nha nè đó. Mình thì chủ yếu là sử dụng những cái chất mà tự nhiên để mà chăm cây thôi, ví dụ như là những cái chất dinh dưỡng có trong là nước vo gạo nè, rồi phân chuối nè, rồi hoặc là nha đam. Mình không có sử dụng là phân hóa học như các bạn, tại vì nếu mà mình xài phân hóa học á, thì theo kinh nghiệm của mình á, thì nó rất là tốt cây đó, nhưng mà mình sẽ bị phụ thuộc sau này á, mà mình không sử dụng là phân hóa học nữa thì cái cây nó sẽ bị teo tóp liền à. Còn ở đây á, mình chăm theo kiểu là tự nhiên á, các bạn thấy nè, cây mập rất là đã luôn. Nhiều khi á, là hoa mình ngắm thân ngắm lá là nó đã rồi các bạn, chưa cần phải là ra hoa đâu đó. Cây mập tự nhiên. Các bạn thấy nè, cái này là cái cây con nè, ra quá trời luôn nè bạn đó. Chi chít luôn. Vòi thì lúc nào cũng 2-3 vòi hết. Cây này thì chắc khoảng 10 vòi hoa các bạn. Đây bên đây một vòi, bên kia chi chít luôn. Nói chung thì chơi lan này là phải có thời gian nha các bạn, nghiên cứu rồi học hỏi sưu tầm. Này, đọt non nè các bạn thấy. Hoa ra chi chít, rất là thích nha. Các bạn đừng có sợ là mình ngâm như vậy nó thối rễ rồi này kia nha các bạn, tại vì cái chậu của mình là nó rất là thoáng, mà khi mà mình dỡ lên đó, là các bạn dỡ lên đó là nước nó sẽ rút hết các bạn. Đây những cái rễ này, các bạn thấy cái rễ này, xanh trắng xanh này. Đó, nó đang ngậm nước các bạn. Mình làm như vậy thì coi như là tưới xong là xong, mình không có sợ giống như cái dư lượng phân, giống như phân hóa học mà còn tồn đọng trên cây. Nó chỉ hấp thụ như vậy xong rồi nó bám vào một ít thôi, rồi mình lại sử dụng những cái chất khác nữa. Tại vì khi mà mình nuôi cây thì không phải là mình sử dụng một loại cây, thì nó cũng giống như con người vậy thôi, nó cũng cây cần đầy đủ chất dinh dưỡng từ nhiều nguồn khác nhau. Nhớ nha các bạn, cái này thì mình không được làm thường xuyên nha, mình phải định kỳ mình làm thì các bạn sẽ thấy được cái hiệu quả của nó. Rồi video của mình đến đây là xin tạm dừng. Mến chúc tất cả các bạn, các anh chị, các cô chú yêu lan trên toàn quốc là có được những cái cách chăm sóc lan hiệu quả nhất nha, và mình thỏa được cái đam mê trồng và ngắm lan của mình. Rồi, xin chào tất cả.